lại với Lisa Channel và hôm nay chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm bộ sưu tập 12 con giáp của ngày hôm trước nhé. Đầu tiên thì các em có thể liên hệ với chị ở ngay bên dưới video để chúng ta lấy những cái hình ảnh này về in ra nhé. Thì chị sẽ sử dụng băng keo trong ở cả mặt trước và mặt sau và sử dụng kéo để cắt tất cả các chi tiết này ra nha. Và đây là tất cả sau khi chúng ta đã cắt xong nè, rất là nhiều đúng không nè? Chúng ta có 12 cô nàng búp bê, 12 cái mũ con vật nè, cùng với 12 cái áo, 12 cái quần và 12 đôi giày luôn nè. Giờ thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm chiếc hộp đựng nhé. Chúng ta sẽ sử dụng một tờ giấy A4 và vẽ hai hình vuông theo kích thước giống như trên hình của chị nha. Sau đó thì các em sẽ sử dụng kéo để cắt hai hình vuông này ra nhé. Và sau đó thì chúng ta đã cắt được hai hình vuông giống như của chị nha. Bây giờ thì các em cắt ở 4 đường thẳng ở 4 góc theo hướng dẫn của chị nha. Thì chúng ta sẽ gặp lại và sử dụng hồ dán hoặc là băng keo hai mặt thì chúng ta đã có thể dán lại được cái hộp rồi nè. Để có thêm phần bất ngờ khi chơi trò chơi mặc quần áo cho búp bê thì chị sẽ bỏ thêm một ít cái bong bóng xốp này nhé. Nếu như các em không có bong bóng xốp thì chúng ta có thể cắt những cái sợi giấy màu ra thành những sợi rơm nho nhỏ nè, và chúng ta bỏ vô bên trong cái hộp thay vì sử dụng bong bóng như vậy nha. Và tiếp theo thì chị sẽ bỏ những cái mũ này vô bên trong nhé. Chúng ta sẽ giấu ở bên trong nè.
cũng sẽ làm tương tự như vậy với những cái hộp còn lại nhé. Sau khi xem xong video là các em đã biết cách làm rồi đúng không nè? Chúng ta vừa biết cách làm bộ sưu tập quần áo 12 con giáp và cũng vừa biết cách làm cái hộp như thế nào rồi đúng không nè? Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo nha.